Bộ tộc săn bắt hái lượm này đang bắt đầu một chuyến đi săn mới. Họ nạp năng lượng bằng cách truyền tay nhau điếu thuốc nhỏ trước khi lên đường. Sau đó cả nhóm tiến sâu vào trong rừng rậm với vũ khí tự chế. Từ trên mỏm đá cao, người thợ săn dương cung sẵn sàng ngắm bắn con mồi. Nhưng họ sớm nhận ra mình cần phải thận trọng hơn trong từng bước đi. Có người cúi xuống kiểm tra kỹ từng bụi cây xem có dấu vết gì không. Ba thợ săn kiên nhẫn dò theo từng dấu chân in hẳn trên mặt đất khô. Thậm chí anh chàng này còn bứt vài nhành lá để che đi mùi cơ thể. Thấy vương víu, họ dùng dao dựa phát quang nhánh cây để mở lối đi tiếp. Việc băng qua khu rừng hoang dã rậm rạp chưa bao giờ là một thử thách dễ dàng. Ngay lúc đó, toàn đội đồng loạt kéo căng dây cung chuẩn bị cho cuộc tập kích. Nào ngờ, mục tiêu khổng lồ lần này của họ lại là một con voi rừng. Dù rất nguy hiểm, những người thợ săn dũng cảm vẫn quyết định từ từ áp sát. Con vật to lớn dường như vẫn thong thả bước đi mà không hề hay biết. Đợi đúng thời cơ, những mũi tên tầm độc chết người lập tức được nhả ra. Voi rừng giật mình bỏ chạy thục mạng khi dính phải đòn đánh lén bất ngờ. Ngay lập tức, những thợ săn cũng vội vã tháo chạy cùng bầy chó của mình. Lùi lại phía sau, họ kéo theo những cành cây để ngụy trang và phòng thủ. Một người bắt đầu cẩn thận chặt cành cây để làm thêm vũ khí dự phòng. Sau đó, họ lại tiếp tục hành trình xuyên qua đám cây bụi đầy gai nhọn. Lần này, cả nhóm thận trọng tiến đến gần một cái cây lớn rậm rạp sừng sững. Ai ngờ, nằm im lìm trên tán cây cao phía trên lại là một con chăn lớn. Không chút chần chừ, người thợ săn nhắm chuẩn xác để nhả mũi tên xuyên qua mục tiêu. Dù đứng trên chạc cây cao, anh ta vẫn giữ thăng bằng và dương cùng vững chắc. Con chăn nhanh chóng bị hạ gục và được đem xẻ thịt ngay giữa rừng rậm. Xong xuôi, cả đội tự hào xách chiến lợi phẩm cùng bầy chó quay trở về. Ngọn lửa nhanh chóng được nhóm lên để chuẩn bị cho một bữa tiệc tưng bừng. Mọi người xúm lại xẻ nhỏ phần thịt và rửa sạch bằng chiếc lá cây rừng. Mùi thơm ngào ngạt bay lên từ chiếc chảo lớn khiến ai nấy đều thèm thuồng. Anh chàng này háo hức cắn thử miếng thịt nướng thơm nừng nóng hổi trên tay. Hương vị đậm đà của núi rừng như bù đắp lại bao vất vả suốt cả ngày. Cả gia đình lại được dịp xúm xít quanh nhau lót dạ bằng món ăn đặc biệt. Lũ trẻ con cũng ngoan ngoãn chia nhau đồ ăn trong khi chó cưng đứng trực chờ. Tuy nhiên, thiên nhiên luôn khắc nghiệt với những cuộc rượt đuổi sinh tử không ngừng nghỉ. Giữa chốn hoang dã, ai cũng phải tranh thủ ăn thật no để lấy sức cầm cự. Toàn cảnh vùng thảo nguyên châu Phi rộng lớn chính là nhà của họ bao đời nay. Bất chấp hoàn cảnh, nhóm đàn ông vẫn duy trì thói quen cọ củi khô để lấy lửa. Phụ nữ thì tranh thủ nhảy múa vui vẻ trên nền đất nứt nẻ quanh khu trại. Ngay lúc ấy, những chàng trai trẻ vác trên vai con nai nhỏ vừa bẫy được. Theo sau là hai người đàn ông khệ nệ khiêng xác một con linh dương to lớn. Về đến nơi, họ lại ngồi cẩn thận đẽo gọt thanh gỗ cứng để làm cây cung mới. Từng mũi tên nhọn hoắt đều được bôi lên một lớp chất độc đen xì chết chóc. Ngay cả đứa bé cũng được hướng dẫn cách tước lông chim để gắn vào đuôi tên. Một thợ săn đang dùng răng và tay để kéo căng sợi dây cung cho thật chắc chắn. Chuẩn bị xong vũ khí, cả đội lại âm thầm bước vào rừng dò theo dấu vết mới. Tình cờ, họ nhìn thấy bầy linh dương đực đang mải mê húc sừng vào nhau đùa giỡn. Tận dụng thời cơ, những kẻ đi săn cúi gập người rồi từ từ tiến lại thật gần. Người đi đầu cẩn thận kéo dây cung, tập trung nhắm chuẩn xác vào con mồi mập mạp. Để không bị phát hiện, họ phải lách qua những bụi gai lòa xòa răng lối. Mỗi bước đi của họ đều êm du như những bóng ma lướt qua khu rừng khô. Trong khi đó, chị em phụ nữ ở nhà rủ nhau đi đào rễ cây dưới đất. Cậu bé này đang sung sướng nhấm nháp một miếng củ mềm dẻo vừa được bóc vỏ. Nhóm thanh niên còn tìm thấy một tổ ong vàng ươm đầy ắp mật ngọt lịm. Sáp ong được vắt kiệt vào xô nhựa để mang về làm thức ăn dự trữ cho làng. Những đứa trẻ xúm xít chia nhau từng muỗng thức ăn bổ dưỡng trong chiếc xông cũ. Không lâu sau, người thợ săn lực lượng vác trên vai chiến lợi phẩm quay về. Để ăn mừng, họ đổ đống sáp ong ra bóc nhuyễn và chia cho những chú chó nhỏ. Bên cạnh đó, một nồi cháo đặc quánh đun từ bột cũng đang sôi sùng sục trên bếp. Mọi người quây quần vừa ăn vừa tán gẫu xô tan đi sự mệt mỏi của ngày dài. Người mẹ ân cần nhai nát một miếng thức ăn rồi mớm trực tiếp cho đứa con nhỏ. Ông lão trong làng nhăn nhó thưởng thức hương vị dai nhách của miếng thịt rừng sấy khô. Khi màn đêm buông xuống, họ bắt đầu xiên những tảng thịt lớn lên nướng quanh đống lửa. Hơi nóng tỏa ra bập bùng hòa cùng không khí vui tươi rôm rà của bọn trẻ. Tất cả đều gặm ngon lành khúc xương nướng, bù đắp sức lực sau một ngày dã rời. Buổi tối kết thúc trọn vẹn bằng những điệu múa ăn mừng cùng nhiệt quanh lửa thiêng. Ngay khi bình minh ló dạng, một người phụ nữ lại miệt mài sâu những chuỗi hạt cườm. Các thợ săn tiếp tục xách cung vạch lá rừng tìm lối đi mới trong sương sớm. Bữa trưa của họ diễn ra chồng vánh bằng món hầm nhừ từ xương sẩu và củ của dại. Nhóm đàn ông lại hân hoan khi thu hoạch được những trái bầu khô to tướng trên tay. Ở một nơi khác, sư tử dũng mãnh đang điên cuồng vật ngã một chú voi con. Thấy động, những người thợ săn vội vã tháo chạy tán loạn để tránh khỏi nguy hiểm bủa vây. Tối đến, họ đành ngậm ngùi ăn lại phần đầu thú xương sầu đun cùng nước lã. Tuy nghèo khổ, họ vẫn trân trọng những chiếc vòng cổ rực rỡ mang bản sắc của riêng mình. Hằng ngày, họ vẫn dùng diều đốn những cành cây khô gãy nát mang về làm củi đun. Lửa được nhen lên từ sự ma sát không mệt mỏi của hai nhánh gỗ khô queo.
Thi thoảng, nhóm thanh niên lại hò hét chạy đua cùng bầy chó săn băng qua trảng cát. Những quả mọng đen nhánh chua chát cũng được nhặt nhạnh cẩn thận vào bát nhựa xanh. Người thợ săn tỉ mỉ kiểm tra lại phần đuôi lông chim của từng mũi tên độc. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, cả đội lại âm thầm tiến bước trên dải đất trống. Lần này, họ bám theo đàn chó săn thoăn thoắt leo lên đồi tìm mồi ngon trốn nấp. Cùng lúc đó, sư tử đang ra sức quật ngã một con trâu rừng hung dữ. Bầy chó săn cũng đang sục sạo dưới khe đá để tìm bắt con thú nhỏ. Đoàn thợ săn lầm lũi đi trong im lặng, mặc cho cái nắng hoa đổ dồn. Dưới bóng râm, một bầy linh dương thanh mảnh vẫn vô tư ăn cỏ không đề phòng. Anh chàng vội vàng nhặt một cụm lá vào nát để giấu bớt mùi mồ hôi. Rồi với mũi tên dương sẵn, họ tiếp tục lao về phía bụi rậm tìm kiếm miếng ăn. Vừa lúc đó, con báo gấm đang cẩn thận rình rập một con nhím khổng lồ. Trong lúc báo gấm theo dõi nhím, nhóm thợ săn cũng hối hả tiến vào rừng. Họ dẫn đàn chó săn lùng sục khắp các bụi rậm khô cằn để tìm mồi. Rất nhanh sau đó, họ đã hạ gục được con nhím béo mập mang về. Chưa dừng lại ở đó, một thanh niên chui sâu vào hốc cây tìm mật ong. Bằng cách dùng khói hun bầy ong, họ thuận lợi lấy ra tảng mật lớn. Thành quả là những bánh mật vàng óng ả vô cùng thơm ngon và bổ dưỡng. Mọi người tụ tập dưới gốc baobab để chia nhau phần mật ong ngọt ngào. Trở lại bãi cắm trại, những người khác bắt đầu xẻ thịt con nhím săn được. Phần thịt sắt nhỏ được xào nấu trong chiếc chảo lớn đang bốc khói nghi ngút. Những thanh thiếu niên trong bộ tộc kiên nhẫn ngồi chờ đợi bữa ăn sắp chín. Khi thức ăn đã chín, họ vui vẻ bốc tay ăn những miếng thịt dai ngon. Ai nấy đều say sưa cắn xé phần thịt nướng sau một ngày dài vất vả. Ngay cả phần nội tạng cũng được tận dụng triệt để không bỏ sót chút nào. Dưới bếp lửa, phần thịt còn lại vẫn đang được tiếp tục xào nấu thơm lừng. Những bữa ăn chung thế này luôn giúp gắn kết tinh thần của cả cộng đồng. Bọn trẻ cũng nhờ vậy mà học được cách sinh tồn từ người đi trước. Ở một nơi khác, cuộc chiến săn mồi khốc liệt của tự nhiên vẫn tiếp diễn. Từ đàn hà mã đến thợ săn đều phải nỗ lực giành giật sự sống. Chuyến đi săn bắt đầu khi người thợ săn dương cung nhắm vào mục tiêu. Anh cùng bầy chó săn kiên nhẫn lùng sục khắp các tảng đá khô cằn. Cả nhóm cẩn trọng tiến bước qua khu vực đầy những nhánh cây héo úa. Cách đó không xa, một con chó rừng đang điên cuồng cắn xé con mồi. Thấy động, con linh dương hoảng hốt lao vút vào bụi rậm để tẩu thoát. Kẻ săn mồi lập tức chạy cắt ngang qua đồng cỏ tìm kiếm cơ hội. Không để lỡ nhịp, những người thợ săn liền dẫn chó đuổi theo sát nút. Một người không mình, làm nằm cây cung để sẵn sàng cho cú bắn quyết định. Họ bám theo mục tiêu chạy đến tận gốc cây khô phủ đầy bóng râm. Sau khi hạ gục con mồi, anh ta ung dung vác cung bước ra chẳng trống. Nụ cười rạng rỡ nở trên môi khi anh khoe chiến lợi phẩm đầu tiên. Những người khác tiếp tục rảo bước, sải chân mạnh mẽ qua từng lớp cỏ. Dưới đầm lầy, bầy hà mã đang quậy nước ồn ào giữa cái nóng oi ả. Mặc kệ xung quanh, cả nhóm vẫn mải miết dẫn bầy chó băng qua bụi rậm. Ngay lúc này, một con lợn biếu xuất hiện và giúp mõm đánh hơi mặt đất. Cả bầy lợn tụ tập gặm cỏ mà không biết hiểm nguy đang rình rập tới. Cái mõm nấm lem bùn đất của chúng vẫn liên tục sục sạo tìm thức ăn. Người thợ săn lặng lẽ nhắm thẳng mũi tên vào bầy thú đang mất cảnh giác. Mũi tên xé gió lao đi khiến lũ lợn hoảng loạn chạy thục mạng vào rừng. Cuộc rượt đuổi khép lại khi ánh hoàng hôn đỏ rực buông xuống hoang mạc. Trúng cổ đậm, anh thanh niên hãnh diện vác nguyên chiến lợi phẩm lớn trên vai. Cả đoàn nặng nhọc khiêng con mồi đi vượt qua địa hình sỏi đá hiểm trở. Trở về trại, họ nhanh chóng gom nhặt củi khô để nhóm lên đống lửa ấm áp. Những tảng thịt tươi rói lập tức được đem nướng xèo xèo trên lớp than hồng. Đám chó săn lăng xăng quanh các khe đá, chờ đợi phần xương sầu rơi vãi. Sáng hôm sau, cả nhóm lại dương cao cung tên để tiếp tục hành trình săn thú. Họ tụ tập nhảy múa rộn ràng, cầu mong tổ tiên ban cho một ngày may mắn. Trên đồng cỏ xa, một con sư tử cái đang hung tợn vồ lấy ngựa vằn. Chứng kiến cảnh đó, những người thợ săn đành ngậm ngùi lùi lại quan sát diễn biến. Thiên nhiên hoang dã lại chìm vào sự tĩnh lặng dưới bầu trời xám xịt mù sương. Tranh thủ lúc nghỉ, họ cắn tước vỏ cây để vót lại những mũi tên sắc nhọn. Với vũ khí đã chuẩn bị xong, cả đội lại cùng bầy chó nối gót xuất phát. Từng bước lầm lũi tiến xuyên qua lớp thảm cỏ khô tiến sâu vào lãnh địa mới. Ngay lúc đó, một con báo gấm nhẹ nhàng dạo bước giữa đám cỏ tranh cao vút. Phát hiện dấu vết lạ, họ cúi súng nhổ lấy mũi tên găm chặt trên mặt đất. Người dẫn đường liền giơ tay chỉ trỏ, báo hiệu con mồi đang ở rất gần. Tất cả thu mình lại, men theo con rãnh đất hẹp để tránh gây ra tiếng động. Họ lao nhanh qua vũng bùn lầy, hai tay lăm lăm vũ khí sẵn sàng nhả đạn. Phía trước mặt, đàn ngựa vằn và hươu cao cổ vẫn ung dung đứng ngắm nhìn xung quanh. Cả đội tản ra, bứt tốc chạy băng qua những vòng cây rậm rạp để đón lóng. Vài người rượt theo dấu chân chạy dọc theo con suối cạn với chủ chó săn. Đứng từ trên sườn dốc, một thợ săn liền nhắm bắn chuẩn xác về phía con mồi. Mục tiêu là chú ngựa vằn non đang ngơ ngác đứng giữa bãi cỏ tranh khô héo. Nhưng con thú quá đỗi tinh danh, buộc anh phải luồn lách qua từng bụi cây gai. Anh tiếp tục khép nép trườn qua những tảng đá lớn để thu hẹp tối đa khoảng cách.
Bất ngờ, một dấu chân của loài thú ăn thịt khổng lồ in hẳn rõ trên mặt cát. Đội săn lập tức dàn hàng, cẩn trọng lách mình tiến vào con đường mòn nhỏ. Vượt qua vòng cây rậm, họ thấy rõ con báo hoa mai đang lầm lũi dạo bước. Tình hình trở nên nguy hiểm, họ đành vội vã lùi sâu vào hẻm đất tối tăm. Tuy vậy, con báo tình ý đã ngóc đầu lên khỏi đám cỏ cao dò xét động tính. Nhận thấy bị lộ, con thú hoang vội vã phóng mình bỏ chạy trên thảm cỏ xanh. Để đề phòng bất trắc, những người thợ săn vẫn đồng loạt giương cung thủ thế. Cách đó không xa, hai con báo khác lặng lặng ngồi im quan sát nhóm người rút lui. May mắn tránh được trận đụng độ, họ thong thả nhặt nhánh cây đi tìm đường. Qua khỏi bụi rậm rạp, họ lội bộ băng ngang thung lũng để quay trở về trại. Ngồi quây quần bên nhau, cả đội thay phiên ném củi khô giữ cho ngọn lửa đỏ rực. Một bữa tiệc no nê bắt đầu với chiếc nồi đầy ắp thịt nấu đang sôi sùng sục. Những tảng thịt vụn được vứt sang một bên cho bầy chó săn hàu đói ăn tạm. Phần rau củ thái sẵn và nước suối mát được trút thêm vào chảo để làm món hầm. Hai chàng trai thay phiên khuấy đều phần đồ ăn hấp dẫn trong không khí náo nhiệt. Đến lượt những người phụ nữ cũng ra sức đào chảo thịt bốc khói nghi ngút trên bếp. Vừa húp xì sụp xong, một người nhai ngấu nghiến phần thịt dai ngon đầy vẻ thỏa mãn. Cả nhóm xuống lại quanh chiếc chảo lớn, bốc ăn bốc uống mặc kệ sức nóng hầm hập. Con chó hoang tha thần đứng phía xa, ngoái nhìn mong chờ nhận nhạnh chút đồ thừa. Một thanh niên lại tìm đến món tráng miệng bằng cách gặm phần của dại mới hái. Lúc này, hai người phụ nữ khéo léo giữ chặt xô nước trên đầu đi bộ qua triển đá. Họ cúi người múc nước ra vã lên mặt, cột rửa đi cái nóng oi bức của hoang mạc. Số lượng thịt săn chưa dùng hết liền được vắt cẩn thận lên cành cây phơi khô. Lát sau, cả người lẫn bầy chó nằm bò dạp xuống bùn để vụng mặt uống nước suối cạn. Dập tắt xong cơn khát, họ lập tức thu dọn vũ khí chạy thục mạng qua con đường mòn. Những bước chân thoăn thoắt tiến thẳng về phía ngọn đồi xanh cỏ nhấp nhô đằng xa. Khi có thời gian rảnh dưới tán cây, họ lại ngồi cặm cụi chút mũi tên cho đợt săn sau. Từng sợi dây cung được tết tỉ mỉ từ các đoạn rễ cây và gân thú vô cùng dẻo dai. Thỉnh thoảng, họ nấp sát bờ vách đất đỏ để tập dượt lại kỹ năng dương cung ngắm bắn. Công đoạn cắm lông chim vào đuôi mũi tên luôn đòi hỏi sự khéo léo và vô cùng cẩn thận. Lúc chiều tà, tiếng đàn cung vang lên rộn rã đánh dấu sự gắn kết bền chặt của bộ tộc. Qua ngày hôm sau, một anh chàng vẫn cố dùng răng bặm nắn thẳng lại thân mũi tên gỗ. Chỉnh trang vũ khí xong xuôi, đoàn người kéo theo đám chó săn chuẩn bị quay về. Họ chậm chậm cuốc bộ qua lối mòn bụi bặm dưới ánh tà dương tím nhạt hiếu hắt. Đôi khi, một sợi dây buộc quá cứng đầu buộc người thợ săn phải tước đi bằng hàm răng. Đám chó phía trước không ngừng chúi mũi đánh hơi lùng sục gần các tảng đá nứt nẻ. Đột nhiên, từ trong khu rừng rậm rạp, một con báo đốm to lớn lững thững bước ra. Dường như đánh hơi thấy có bất ổn, con thú hung dữ đứng yên bất động liếc mắt quan sát. Phát hiện ra hiểm họa, người dẫn đường vội chỉ tay ra hiệu cho đồng đội tản lùi lại. Đám thợ săn lẳng lặng nép về sau, đồng thời ngước nhìn lên cao để dò xét vòng lá. Tạm hoãn chuyến đi săn mạo hiểm, họ tìm chỗ an toàn rồi xay cành cây tự tạo ra lửa tàn. Ngọn lửa nhỏ nhanh chóng bùng lên từ đống bùi nhùi, xua tan cái lạnh giá. Chưa kịp sưởi ấm, cả nhóm đã phát hiện một tổ ong trên cây cổ thụ. Mang theo ngọn lửa đỏ rực, một người nhanh nhẹn leo lên hun khói xua ong. Anh thò tay vào thân cây rỗng, lôi ra những tảng sáp ong vàng óng. Bất chấp độ cao, người thợ săn vẫn bình tĩnh thu hoạch phần ngọt ngào này. Dưới mặt đất, những người khác cũng tranh thủ nhóm lại một bếp lửa mới. Họ xuống lại chia nhau nhấm nháp chút mật ong để lót dạ trước giờ đi săn. Nạp đủ năng lượng, các chàng trai liền tỏa ra luồn lách qua các hẻm đá. Cùng lúc đó, phụ nữ ở lại trại cũng bắt đầu xẻ thịt nấu bữa sáng. Nồi canh nóng hổi nhanh chóng được chia đều, xoa dịu những chiếc bụng đói. Cánh đàn ông lại tiếp tục chia nhau chút sáp ong còn sót lại nhai ngấu nghiến. Kế bên, một nồi thịt hầm cỡ lớn cũng đang sôi sùng sục trên bếp. Họ còn cẩn thận khuấy thêm một nồi bột đặc quánh để ăn cho chắc bụng. Thịt nướng xém cạnh tuy khô khan nhưng lại là món khoái khẩu của cả nhóm. Thành quả lớn nhất hôm nay là con lợn đất to béo vừa được mang về. Chưa kịp xẻ thịt, tiếng sủa của chó săn lại giục họ vác cung lên đường. Cả đội nối đuôi nhau chạy thục mạng qua những lùm cây gai góc rậm rạp. Đến bãi đất trống, họ khom lưng dò xét từng dấu vết in trên nền cát. Mất dấu con mồi, cả nhóm đành quay lại quây quần bên đống lửa sưởi ấm. Họ an ủi nhau bằng những tảng thịt nướng vội, sẽ ăn một cách ngon lành. Quyết không bỏ cuộc, sáng hôm sau đội thợ săn lại vạch lá tìm đường đi tiếp. Lần này họ men theo lối mòn nhỏ, mắt không ngừng đảo quanh cảnh giác. Từ xa, một đàn voi rừng khổng lồ đang lững thững bước đi trên thảo nguyên. Bỏ qua mục tiêu quá tầm, họ lặng lẽ lùi lại chuyển hướng sâu vào rừng. Những bước chân âm thầm tiến dọc theo lòng suối cạn khô nứt nẻ. Khi tiếng động lạ phát ra, tất cả đồng loạt nâng cung lên ngắm bắn. Ánh mắt sắc lạnh khóa chặt vào lùm cây phía trước chờ đợi thời cơ. Một con linh cẩu hoảng sợ lao vụt ra, cày xới tung mù mịt cát bụi. Nhưng mục tiêu thực sự của họ là con lợn đất đang lúi húi đào hang. Con vật cặm cụi hất tung đất cát, không hề hay biết tử thần đang rình rập. Chỉ chốc lát, lợn đất đã bỏ mạng và nằm gục ngay giữa bãi cỏ khô. Dọn dẹp chiến lợi phẩm xong, nhóm thợ săn liền chạy ào đi tìm con mồi mới. Một nhóm khác thì tụ tập quanh xác lợn đất để bàn cách mang về trại. Họ nhanh chóng băng qua bãi đá gồ ghề, hối hả mang thức ăn về cho bộ lạc.
Con lợn đất nặng trịch được buộc chặt bằng dây leo rồi khiêng đi cẩn thận. Bất ngờ bầy chó săn sủa vang, kéo cả đoàn người lao nhanh qua bụi rậm. Tầm nhìn mở ra, một đàn voi lại xuất hiện đang làm mát ở vũng bùn. Nhắm đúng con voi lẻ đàn, họ âm thầm tiếp cận từ hướng ngược gió. Cả đội tăng tốc chạy cắt mặt, dồn con mồi khổng lồ vào thế bị động. Đứng thủ thế chắc chắn, một người thợ săn dương căng cung chuẩn bị nhả đạn. Trong khi đồng đội đang bao vây, vài người tranh thủ kiểm tra lại mũi tên độc. Nghe tín hiệu, cả toán liền lao vụt theo hướng con voi vừa hoảng loạn bỏ chạy. Trở về sau chuyến đi bão táp, họ khiêng theo xác lợn đất to bự đầy vẻ tự hào. Tại trại, lửa đã rực sáng, đun sôi sùng sục nồi thịt hầm béo ngậy. Đàn ông trong làng xúm lại nếm thử vị canh thơm nừng bốc khói nghi ngút. Mọi người quây quần quanh đống lửa, chia nhau miếng thịt nướng cháy xém đậm đà. Vừa ăn họ vừa bàn tán rôm rả, niềm vui ánh lên qua từng ánh mắt. Không khí hân hoan lan tỏa, bù đắp lại bao mệt mỏi của một ngày dài. Ngày mới lại bắt đầu bằng món canh rau củ hầm thịt đầy màu sắc tươi mới. Sáng sớm, bóng dáng hai con báo đốm lặng lẽ lướt qua những tảng đá. Ở một nơi khác, bộ tộc Hardsup đang xẻ thịt con thú săn được. Họ quây quần bên đống lửa, lót dạ bằng bữa sáng đơn giản. Ngay sau đó, những thợ săn mang cung tiễn bước vào vùng xê vân rậm rạp. Dưới cái nắng oi ả, họ kiên nhẫn bám theo từng dấu vết mờ nhạt. Kể cả những đứa trẻ cũng theo chân cha anh học kỹ năng sinh tồn. Một thợ săn cẩn thận chuẩn bị mũi tên độc, không bỏ qua chi tiết nào. Chiến lợi phẩm đầu tiên trong này là một con chim nhỏ vừa bị hạ gục. Đứng trên mỏm đá cao, nhóm thợ săn phóng tầm mắt quan sát xung quanh. Họ chỉ tay về phía có tiếng động lạ, nơi bầy chó săn đang trực chờ. Cả nhóm lách mình qua bụi gai rậm rạp, cố gắng giữ im lặng tuyệt đối. Có vẻ như họ vừa thu hoạch thêm được một tấm giả thú quý giá. Chú chó săn đánh hơi dọc con đường mòn, dẫn dắt chủ nhân tiến tới. Những người thợ săn lặng lẽ nối gót nhau đi sâu vào vùng lõi khu rừng. Bất ngờ dừng lại, họ gom nhặt những cành khô để chuẩn bị bẫy dập. Hành trình tiếp tục xuyên qua cánh đồng cỏ úa vàng của mùa hạn khô. Cách đó không xa, một con báo đốm đang rảo bước tìm kiếm con mồi. Nó cúi thấp đầu đánh hơi dấu vết in hẳn trên nền cỏ xơ xác. Vài con báo khác cũng lảng vảng quanh khu vực bãi đá lởm chởm. Dường như nhóm thợ săn cùng bầy chó cũng đang tiến sát ngay gần khu vực đó. Đột nhiên, con báo ngoạm chặt một con lợn rừng vừa săn được. Nó dùng sức lôi tuột chiến lợi phẩm vào sâu trong lùm cây rậm rạp. Để đảm bảo an toàn, chúa tể Xê Vân mang hẳn con mồi lên cành cây cao. Nhận thấy nguy hiểm, bộ tộc Hardsup quyết định đi vòng sang hướng khác. Con báo đốm vội vàng trèo thoăn thoắt lên một thân cây lớn để ẩn nấp. Những thợ săn dắt theo bầy chó, thận trọng bước qua bãi đất trống. Họ dừng lại kiểm tra kỹ một dấu vết lạ vừa phát hiện trên mặt đất. Ở một góc khuất, con báo đã bắt đầu đánh chén bữa ăn thịnh soạn. Đội thợ săn tiếp tục di chuyển sâu hơn vào những tán cây thưa thớt. Họ bám sát nhau, không để mất dấu trong khu rừng rộng lớn. Lúc này, chúa tể Thảo Nguyên lại lững thững dạo bước trên thảm cỏ xanh. Trái ngược với vẻ hoang dã đó, lũ trẻ Hardsup đang nhún nhảy đùa vui. Bất ngờ, một con báo hoa mai đứng sững lại, chăm chú nhìn về phía trước. Thợ săn vội vã nhúng những mũi tên vào hỗn hợp kịch độc. Cả nhóm rảo bước nhanh qua những lùm cây rậm rạp để bao vây. Đôi báo đốm loanh quanh trên bãi cát trắng dường như chưa hề hay biết. Người dẫn đầu chỉ tay ra hiệu, ra lệnh cho đồng đội tản ra chuẩn bị. Một con báo đột nhiên lao vút đi, rượt đuổi đồng loại tung mù cát. Chúng lao vào vật lộn nhau giữa đồng cỏ như đang diễn tập săn mồi. Thợ săn Hardsup lách mình qua cành lá, tiến sát đến mục tiêu nguy hiểm. Con báo tức giận gầm gừ đe dọa khi phát hiện ra kẻ thù xâm phạm. Không chần chừ, những thợ săn đồng loạt quỳ xuống giường cùng nhắm bắn. Sau khoảnh khắc đối đầu căng thẳng, họ chạy thục mạng qua bãi cát cạn. Cuối cùng họ cũng trở về trại, mang theo chiến lợi phẩm trong niềm hân hoan. Mọi người bắt tay ngay vào việc mổ thịt, phân chia phần thưởng cẩn thận. Một nhóm khác đang xây xưa bắt mật từ màng sáp ông rừng vàng óng. Hai người đàn ông háu đói cắn ngập răng vào tảng sáp ngọt lịm. Nội tạng con thú săn được đem đi rửa kỹ để loại bỏ chất bẩn. Từng đoạn ruột non được làm sạch tỉ mỉ trước khi đem đi chế biến. Vài người không đợi nổi, nếm thử luôn miếng tạng tươi sống ngay tại chỗ. Phần da thú được thui qua ngọn lửa để làm sạch lớp lông mỏng. Lớp màng dạ dày cũng được cắt nhỏ, sẵn sàng cho món hầm truyền thống. Họ vung dao xả nhỏ những đoạn ruột trên nền lá xanh thật điêu luyện. Bếp lửa đã nổi lên, chiếc chảo gang ngập trong những khối thịt tươi đỏ hòn. Một chiếc nồi lớn khác cũng được bắc lên để nấu món canh ngọt xương. Tiếng xèo xèo vang lên khi phần thịt bò sát đáy chảo bắt đầu săn lại. Người thợ săn dùng gậy gỗ đào điều tay để lớp mỡ béo ngậy tươm ra. Họ chuẩn bị thêm vài củ cà chua tươi, ném thẳng vào nồi bốc khói. Từng lát cà chua được sắt nhanh, rơi tõm vào nồi canh đang sôi ùng ục. Một thanh niên cầm cụi bẻ củi khô, tiếp thêm năng lượng cho ngọn lửa rực sáng.
Lửa cháy bùng lên, mang theo hơi nóng hầm hập xua tan cái mệt nhọc. Chảo thịt xào khổng lồ cũng đang tỏa mùi thơm nức mũi khi được đảo đều. Hương vị của rừng xanh quyện vào lớp mỡ cháy xém làm ai cũng nôn nao. Nồi nước dùng ngập tràn tạng và rau củ đang réo rắt lên hồi. Quanh đống lửa lớn, những tảng thịt nướng xiên què cũng đã bắt đầu chín vàng. Cả bộ tộc ngồi thư giãn quanh ngọn lửa đỏ, háo hức chờ bữa tiệc hoàn tất. Họ lại xúm vào xới tung chiếc chảo gang lên để phần đáy không bị khét. Nồi súp béo ngậy vẫn đang sùng sục sôi, hứa hẹn một bữa ăn đậm đà. Họ kiên nhẫn túc trực bên bếp than hồng, canh chừng đồ ăn cẩn thận. Vài lát ớt chuông xanh được rắc thêm vào chảo thịt để đánh thức giác quan. Khói bốc lên nghi ngút từ chiếc chảo khổng lồ dường như kích thích cơn đói. Nồi súp xương lúc này đã nhừ nhuyễn, sẵn sàng phục vụ những người thợ săn. Người đàn ông hất tung lớp thịt xém cạnh thơm lừng dưới đáy chảo gang. Giờ phút mong đợi đã đến, mọi người đưa tay bốc những tảng thịt nóng hổi. Khối thịt lớn nhanh chóng được xé tung, chia đều cho từng thành viên thèm thuồng. Vị trưởng lão nhắm mắt thỏa mãn khi cắn ngập răng vào miếng thịt bóng mỡ. Một thợ săn há miệng ngoạm lấy đoạn ruột dai giòn mỡ mảng ngay trên xiên. Cậu bé nhỏ tuổi cũng đang nhai ngấu nghiến phần thịt dính chặt trên xương sườn. Ngay cả những tảng gân sụn cứng cáp cũng bị xé toạc một cách ngon lành. Nồi canh xương vẫn tiếp tục đun nóng hổi để thỉnh thoảng mọi người chan húp. Ai nấy đều say sưa nạp năng lượng sau một ngày lang thang trốn hoang dã. Cụ già dùng hết sức bình sinh gặm nốt chút tùy ngọt dính quanh mấu xương. Nhóm phụ nữ quay quần bên chảo thịt vơi dần, vừa bốc ăn vừa cười đùa. Chàng trai trẻ liếm mép, tận hưởng dư vị béo ngậy đọng trên ngón tay. Mấy thợ săn trưởng thành nhai nốt tảng nội tạng cuối cùng trong sự thỏa mãn. Bữa tiệc rộn rã khép lại, gắn kết tinh thần cả bộ tộc trốn xây bần khắc nghiệt. Người lớn tuổi trong nhóm được ân cần chia phần tùy xương ngọt lịm. Đám thanh niên kế bên cũng hăng hái nhai ngấu nghiến phần chiến lợi phẩm. Cậu trai trẻ nhăn mặt tận hưởng thớ thịt dai dai đầy hấp dẫn. Bữa ăn thêm phần trọn vẹn nhờ ngụm nước mát lành từ chiếc gáo dừa. Họ say sưa nhấm nháp từng mẩu thịt xém lửa bất chấp bầy chó trầu trực. Ngay cả đám trẻ cũng vây quanh bếp lửa chia nhau phần ăn ít ỏi. Bọn chúng vừa mút mát chút mỡ thừa vừa nhỏ to trò chuyện. Phía bên kia, nhóm thợ săn lớn tuổi vẫn đang rôm rả chuyện trò. Họ vui vẻ truyền tay nhau nốt những tảng thịt cuối cùng của bữa tiệc. Mọi người đều trân trọng khoảnh khắc nghỉ ngơi hiếm hoi giữa hoang dã khắc nghiệt. Cậu thiếu niên hớn hở gặm sạch phần mỡ màng bám trên chiếc rẻ sườn. Gương mặt cậu toát lên vẻ mãn nguyện vô cùng với bữa ăn đầy dinh dưỡng. Vài người lớn tuổi hơn thì từ tốn thưởng thức chiến lợi phẩm ngon lành. Khi bụng đã no, bầu không khí tĩnh lặng dần bao trùm lấy khu trại. Họ cùng nhau húp trọn ngụm canh nóng hổi vừa được đun sôi lại. Một người thợ săn bắt đầu cẩn thận mài lại con dao cho sắc bén. Lũ trẻ con thì trụm đầu vết nốt những mẩu thức ăn vụn quý giá. Sinh tồn với họ đơn giản là biết tận hưởng trọn vẹn từng khoảnh khắc này. Vừa nạp đủ năng lượng, cả nhóm thợ săn lại xách cung tên lên đường. Họ nối đuôi nhau hành quân qua cánh rừng thưa dợp bóng cây mát mẻ. Ở lại khu trại, một thanh niên vẫn nhẫn nại đun nồi đồ ăn dự trữ. Tiếng thác nước đổ ầm ầm từ xa như gột rửa đi mọi sự mệt mỏi. Nhịp sống hoang dã cứ thế hòa quyện êm đềm vào vẻ đẹp của thiên nhiên. Toàn bộ chuyến hành trình sinh tồn thú vị ấy được ghi chép lại cẩn thận.